Phong cách đám cưới của Đàm Tùng Vận và Vương Khải, tôi phải nói rằng họ thực sự rất hợp nhau và rất bắt mắt. Chi tiết đám cưới của Đàm Tùng Vận và Vương Khải đã khiến Internet bùng nổ. Sự tương đồng đến từng mm giữa họa tiết tối màu của váy cưới và những nếp gấp của bộ vest. Cảm giác thư thái tích lũy sau 5 năm thấu hiểu và những suy nghĩ khi không có máy ảnh, cho phép 200 triệu người chứng kiến sự lãng mạn của cuộc sống như thơ. Tôi đã đập điện thoại vào mặt khi nhìn thấy bộ ảnh này. Hóa ra đám cưới của người nổi tiếng cũng có thể hấp hồn khán giả. Hôm qua, khi đang xem một đoạn video ngắn, tôi trượt tay và suýt làm rơi điện thoại vào cốc trà sữa trên màn hình. Đàm Tùng Vận đang mặc một chiếc váy cưới màu trắng kem và đứng đối diện với Vương Khải. Anh hơi cúi xuống để chỉnh lại mảng che mặt cho cô. Khi hai người nhìn nhau, khóe miệng họ nhếch lên như những con rối bị kéo bởi cùng một sợi dây. Phần bình luận bùng nổ với những bình luận như, sao đây lại là đám cưới của Reuters được? Rõ ràng đây là chương trình phát sóng trực tiếp, 100 khoảnh khắc ngọt ngào của hoàng tử và công chúa. Khi tôi nhấp vào bức ảnh gốc, tôi phát hiện ra rằng những mẹo nhỏ trong đám cưới này được ẩn giấu sâu hơn cả trong các bộ phim thần tượng. 2. Sự ngây ngất đến từng chi tiết, những họa tiết tối màu trên váy cưới và những nếp gấp trên bộ vest ẩn chứa một sự lãng mạn chân thực hơn cả câu, anh yêu em. Trước tiên chúng ta hãy nói về váy cưới của Đàm Tùng Vận. Có thông tin trực tuyến cho biết đây là sản phẩm thủ công từ một thương hiệu cao cấp. Lớp vải chính được làm từ kim sa chuyển màu, nhìn từ xa trông giống như màu trắng sữa dịu nhẹ. Nhìn từ góc chụp gần, bạn có thể thấy viền váy được thêu họa tiết hoa sen đan xen màu tối, đây không phải là họa tiết được chọn ngẫu nhiên. Quay lại nhìn bộ đồ của Vương Khải, những mảnh vải vụn lộ ra ở nếp gấp của túi, bên trong là những họa tiết hoa sen đan xen một cách đáng ngạc nhiên từ cùng một bộ. Cần phải thông báo trước bao lâu? Một người nào đó trong phần bình luận đã tính toán, một chiếc váy cưới thời trang cao cấp có giá từ 300.000 nhân dân tệ, và một bộ vest được may đo thường có giá hơn 100.000 nhân dân tệ. Nhưng trong ngành giải trí, hiếm có ai có thể tinh chỉnh các chi tiết như họa tiết ẩn đến từng mm. So với đám cưới sang trọng trước đây, mảng che mặt của cô dâu là kiểu của người nổi tiếng trên mạng, còn bộ vest của chú rể là hàng hiệu may sẵn. Cư dân mạng phàn nàn rằng, trông như được chọn tạm thời từ cửa hàng. Sau đó hãy nhìn vào set đồ của Đàm Tùng Vận và Vương Khải. Ngay cả góc túi cũng thể hiện sự tự tin, chúng tôi đã chuẩn bị trước, và những người yêu thích chi tiết đã đứng dậy và vỗ tay. 3. Từ cảm giác CP đến cảm giác sống, sự hiểu ngầm của họ là một sự phát triển tự nhiên, không thể diễn ra được. Có người đã tìm thấy một bức ảnh của Reuters chụp hai người cùng làm việc trong XX Legend cách đây 5 năm. Vào thời điểm đó, Đàm Tùng Vận buộc tóc đuôi ngựa, còn Vương Khải vẫn gầy như thời còn đóng bác sĩ Triệu. Khi được phóng viên hỏi về cảnh quay đáng nhớ nhất trong vở kịch, cả hai nhìn nhau 2 giây rồi cùng cười. Chúng tôi phải quay hơn chục cảnh chỉ vì cười. Bây giờ chúng ta hãy xem lại cảnh đám cưới. Đàm Tùng Vân đưa tay giúp Vương Khải chỉnh lại nơ. Lúc cúi đầu, lông mi anh hơi run rẩy. Vương Khải đeo nhẫn cho cô. Ngón tay hơi run nhưng vẫn đeo chặt vào gốc ngón tay, loại cảm giác thoải mái, không cần tìm góc. Này không phải 3 tháng ăn ở cùng đoàn làm phim mới có được, mà là kết quả của 5 năm tích lũy từ xin chào đến chúng ta. Một số cư dân mạng đã đào lại những tương tác giữa hai người trong những năm gần đây. Vào ngày sinh nhật của Đàm Tùng Vận năm ngoái, Vương Khải đã đăng một bức ảnh về những chiếc bánh quy tự làm yêu thích của cô ấy, không phải loại cô ấy mua để làm chủ đề thịnh hành. Năm nay, Vương Khải bị thương khi đang quay phim. Đàm Tùng Vân bay thẳng đến đoàn làm phim, ngồi xổm ở phòng chờ, cầm theo một chiếc xô giữ nhiệt, chờ anh ấy làm xong việc. So với kịch bản tình yêu, những suy nghĩ khi không quay phim này còn thuyết phục hơn. 4. Đằng sau sự nổi tiếng của 200 triệu người xem, chúng ta thực sự đang xem gì? Sau khi tin tức về đám cưới của Reuters trở thành chủ đề nóng, chủ đề về đám cưới tỉ mỉ của Đàm Tùng Vận và Vương Khải đã có 230 triệu lượt xem và 3,27 triệu lượt thảo luận. Một số người nói rằng, cuối cùng tôi cũng được xem một đám cưới của người nổi tiếng mà không cố tình phô trương tình cảm, trong khi những người khác lại than thở, từ trong phim đến thực tế, mối quan hệ của họ giống như một ly rượu lâu năm, càng nếm càng thơm. Trên thực tế, điều chúng ta ám ảnh không phải là cuộc hôn nhân của người nổi tiếng, mà là hiện thực về hai con người bình thường biến cuộc sống của họ thành thơ ca. Trong khi quá nhiều đám cưới của người nổi tiếng bận rộn khoe nhẫn kim cương và mời những ngôi sao hàng đầu,
Đàm Tùng Vận và Vương Khải lại sử dụng những chiếc túi có họa tiết tối màu và sự ấm áp của những chiếc bánh quy thủ công để nói với chúng ta rằng sự lãng mạn tuyệt vời nhất là giấu đi câu anh quan tâm đến em trong mọi nếp nhăn của cuộc sống. Liệu xu hướng hợp tác lần 2 trong ngành công nghiệp điện ảnh và truyền hình có đang định hình lại lòng trung thành của khán giả đối với phim truyền hình không? Một người hâm mộ trong cộng đồng, đằng sau cơn sốt, theo đuổi đến già tóc bạc, rating của tác phẩm hợp tác thứ 2 của hai diễn viên đã tăng vọt 30%. Liệu Đàm Tùng Vận và Vương Khải có thể phá vỡ màn cưng chiều ngọt ngào khi họ lại hợp tác với nhau không? Khán giả than thở rằng việc xem bộ phim giống như lời hứa về thời gian. Liệu sự tranh cãi đằng sau nó là sự thăng hoa của nghệ thuật hay sự sao chép của tư bản? Liệu xu hướng hợp tác lần 2 trong ngành công nghiệp điện ảnh và truyền hình có đang định hình lại lòng trung thành của khán giả đối với phim truyền hình không? Một người hâm mộ tuyên bố trên mạng xã hội, tôi sẽ đuổi theo chúng cho đến khi chúng già nua và bạc màu. Những bí mật công nghiệp nào ẩn chứa đằng sau sự nhiệt tình này? Dữ liệu cho thấy tỷ suất người xem của các tác phẩm có sự hợp tác liên tục của các diễn viên tăng trung bình 30%, vượt xa tỷ suất người xem của các tác phẩm hợp tác mới. Lấy Đàm Tùng Vận làm ví dụ, điểm đa bần của các bộ phim trước đây của cô luôn ở mức trên 8.0 và danh tiếng diễn xuất tài năng của cô đã ăn sâu vào lòng mọi người. Vương Khải đã khẳng định được vị thế nam thần quốc dân với nhiều bộ phim truyền hình ăn khách. Sự hợp tác đầu tiên của họ đã lập kỷ lục với hơn 100 triệu lượt xem chỉ trong một ngày và giờ đây khi họ bắt tay nhau lần thứ 2, cộng đồng người hâm mộ đã vô cùng phấn khích. Trường hợp so sánh, lần hợp tác thứ 2 của Dương Tử và Lý Hiện trong một bộ phim truyền hình đã gây ra nhiều tranh cãi gay gắt, nhưng lại bị chỉ trích vì cốt truyện tương tự. Mặt khác, sự hợp tác nhiều lần của Sun Lee và Chen Chiên-bin đã tạo dựng được danh tiếng tốt nhờ vai trò đổi mới của họ. Liệu câu chuyện tình yêu mới của Đàm Tùng Vận và Vương Khải có thể thoát khỏi thói quen cưng chiều và thổi luồng gió mới không? Từ góc nhìn của khán giả, một cư dân mạng than thở, đây không chỉ là việc theo đuổi một bộ phim mà còn là việc chứng kiến lời hứa của thời gian. Liệu sự đầu tư cảm xúc sâu sắc như vậy có phản ánh sự phụ thuộc sâu sắc vào việc tiêu thụ giải trí đương đại không? Phản ứng hóa học giữa các diễn viên tuôn chảy như mật ong, và mỗi ánh nhìn họ dành cho nhau đều giống như sự va chạm của các vì sao. Nhưng tranh cãi đã nổi lên, liệu lần thứ 2 có phải là sự thăng hoa nghệ thuật hay là sự tiêu thụ lặp đi lặp lại do tư bản thúc đẩy? Các chuyên gia trong ngành chỉ ra rằng trong báo cáo phim và truyền hình năm 2023, tỷ lệ các dự án làm lại tăng vọt 40%, một phần là do sự thúc đẩy của nền kinh tế người hâm mộ.